Chào tất cả các bạn. Kền kền xám tro là một loài chim ăn thịt lớn, phân bố ở nhiều vùng ôn đới Á-Âu. Loài này còn được gọi là kền kền đen, kền kền thầy tu hoặc kền kền đen Á-Âu. Hãy cùng kênh Động vật Fast tìm hiểu về loài chim thú vị này nhé. Nó là một thành viên của họ ưng Accipitridea, bao gồm nhiều loài chim ăn thịt ban ngày khác như diều hâu, diều thường và diều circus. Đây là một trong hai loài kền kền cựu thế giới lớn nhất, đạt kích thước tối đa 14 kg, dài 1,2 m và sải cánh là 3,1 m. Về đặc điểm, kền kền xám tro có tổng chiều dài 98 đến 120 cm với sải cánh là 2,5 đến 3,1 m. Con đực có thể nặng từ 6,3 đến 11,5 kg, trong khi con cái có thể nặng từ 7,5 đến 14 kg. Do đó nó là một trong những loài chim bay nặng nhất thế giới. Trọng lượng trung bình không được công bố cho loài này, nhưng trọng lượng trung bình được xác minh từ hai nguồn thông tin là 9,42 kg và 9,55 kg. Kền kền xám tro có màu sẫm rõ rệt với toàn bộ cơ thể có màu nâu, ngoại trừ phần đầu nhợt nhạt ở con trưởng thành, được bao phủ bởi lớp lông đen mịn. Chiếc mỏ khổng lồ là một trong những cái mỏ lớn nhất trong số các loài chim thuộc họ ưng còn sống. Một đặc điểm được củng cố bởi hộp sọ tương đối nhỏ của loài này. Về phân bố, trong khi thường săn mồi ở những khu vực rộng lớn với thảm thực vật thưa thớt, kền kền xám tro cũng di chuyển quanh các khu vực rừng ở núi đồi và thường làm tổ trên những cây cao của những vùng hoang dã hiểm trở ở Trung Á. Ở châu Âu, nó chủ yếu sống ở Bồ Đào Nha, Tây Ban Nha, quần đảo Balearic và miền Nam nước Pháp. Nó rất hiếm khi di cư ra khỏi những vùng này. Đi về phía đông, nó cũng được tìm thấy ở Caucasus, Trung Đông, tiểu lục địa Ấn Độ, Siberia, Mông Cổ và Đông Bắc Trung Quốc. Một số con chim non sẽ di cư đến Đông Bắc châu Phi để trú đông. Loài kền kền này là loài chim sống ở các vùng đồi núi, đặc biệt ưa thích các môi trường sống bán mỡ, khô ráo như đồng cỏ cao trên phần lớn phạm vi sinh sống. Việc làm tổ thường xảy ra gần hàng cây trên núi. Chúng luôn gắn liền với những khu vực hẻo lánh, không bị xáo trộn và không có con người. Chúng kiếm xác thối trên nhiều loại địa hình khác nhau, bao gồm thảo nguyên, đồng cỏ, rừng thưa, dọc theo các môi trường ven sông hoặc bất kỳ loại môi trường miền núi nào. Trong phạm vi châu Âu và qua Caucasus và Trung Đông, kền kền xám tro được tìm thấy ở độ cao từ 100 đến 2.000 m, trong khi ở châu Á chúng thường được tìm thấy ở độ cao hơn thế. Về sinh sản, kền kền xám tro trưởng thành về mặt giới tính khi chúng được 5 đến 6 tuổi. Người ta biết rất ít về hành vi tán tỉnh của loài này, nhưng chúng hình thành mối quan hệ một vợ một chồng suốt đời. Mùa sinh sản từ tháng 2 đến tháng 4. Trong mùa sinh sản, các tổ lớn được xây dựng từ que và cành nhỏ được xây dựng trên các cây có đỉnh bằng phẳng. Tổ chỉ gồm một quả trứng được đẻ từ tháng 2 đến tháng 4, tùy thuộc vào vị trí địa lý. Cũng tùy thuộc vào khu vực thì thời gian ấp trứng trung bình từ 54 đến 56 ngày, với thời gian mọc lông diễn ra bất cứ lúc nào trong khoảng từ 95 đến 120 ngày. Không có gì lạ khi những con chim trưởng thành trong độ tuổi sinh sản bỏ qua một mùa và không đẻ trứng. Con non có một lớp lông tơ màu trắng xám khi mới nở. Nó có thể bay khi được 3 đến 4 tháng tuổi. Con non được cả bố và mẹ cho ăn tại tổ bằng cách nôn thức ăn vào tổ và sau đó sử dụng mỏ để đưa từng mẩu nhỏ cho con non. Những con trưởng thành cung cấp bóng râm cho chim non bằng đôi cánh rộng của chúng. Một con trưởng thành vẫn ở trong tổ với con non và chờ đợi bạn tình. Những con chim trẻ rời khỏi nơi làm tổ và di cư đi nơi khác sau khi lứa trứng mới được đẻ. Chúng thường tụ tập tại các khu vực kiếm ăn khá xa lãnh thổ của bố mẹ. Kền kền xám tro sống được bao lâu? Tuổi thọ của một con kền kền xám tro lên đến 25 năm, mặc dù trong điều kiện nuôi nhốt, một cá thể đã được ghi nhận là đạt đến 39 năm tuổi. Về hành vi, người ta thường thấy kền kền xám tro đang bay vút lên không trung với vài nhịp đập cánh. Loài kền kền này ăn xác thối, hiếm khi ăn mồi sống. Nó ăn chủ yếu là xác động vật cỡ trung bình đến lớn. Kền kền xám tro thường là loài chiếm ưu thế trong các cuộc tranh giành xác con mồi nhờ kích thước lớn và chiếc mỏ to khỏe cho phép nó xé nát cơ, gân và da. Nó có những bộ móng linh hoạt hơn loài kền kền Griffon, vì thế cho phép bắt con mồi sống như động vật bị thương hoặc bị bệnh.
Đôi khi nó có thể tấn công cừu mới sinh nếu bị cô lập khỏi cừu mẹ. Kền kền sám cho sống trong lãnh thổ tương đối hạn chế, nơi nó theo dõi xác thối bằng cách bay thấp, thường xuyên đậu trên cây hoặc trên mặt đất. Nó tìm kiếm thức ăn ở những khu vực nhiều cây cối và rậm rạp. Loài này sống ở những khu vực xa nơi ở của con người, nhưng gần đồng cỏ và khu vực săn mồi. Về chế độ ăn, kền kền sám cho chủ yếu ăn xác thối hoặc xác động vật vừa chết. Theo phạm vi sinh sống, nó có thể bắt một số loài thằn lằn và côn trùng, nhưng nó ăn chủ yếu là thỏ và hươu đã chết, và thường là động vật nhỏ. Khi ăn xác thối, nó thích các bộ phận cứng như da, gân và sụn. Họ hàng gần nhất còn sống của nó có lẽ là kền kền cổ yếm, loài mà thỉnh thoảng sẽ săn mồi sống. Đôi khi kền kền sám cho cũng được ghi nhận là săn mồi sống. Chúng được ghi nhận đã bắt bê và gia súc còn non, lợn con, cừu nhà, chó con, cáo, cừu hoang dã con, cùng với con non của các loài chim lớn như ngỗng, thiên nga, gà lôi, các loài gặm nhấm khác. Rất hiếm nhưng chúng cũng săn động vật lưỡng cư và bò sát. Loài kền kền này từng săn cả rùa cạn. Dấu hiệu và mẹo phát hiện ra chúng. Giống như loài kền kền Griffon, kền kền sám cho cũng là bậc thầy của việc sử dụng dòng nhiệt trong không khí để bay lên bầu trời một cách dễ dàng và tìm kiếm con mồi. Không giống như kền kền Griffon, nó là một loài chim khá đơn độc và thường kiếm ăn một mình. Các cánh xòe ra của nó có xu hướng phẳng, trái ngược với hình chữ V trong khi bay lên, và sẽ có hình chữ nhật khi nhìn cánh từ bên dưới. Nó là một trong những loài chim nặng nhất thế giới có khả năng bay, với con cái có thể đạt trọng lượng 14 kg. Không có gì ngạc nhiên khi sinh vật này sở hữu diện tích đôi cánh lớn để có thể bay. Độ dài đôi cánh hơn 3 mét không phải là hiếm. Về các mối đe dọa, kền kền sám cho được xếp vào loại sắp bị đe dọa trong sách đỏ. Chúng bị quấy rầy khi làm tổ, mất môi trường sống, bị đầu độc bất hợp pháp, bị ngược đãi và thiếu thức ăn. Ở Trung Quốc, chúng bị bẫy và bị giết để phục vụ cho việc buôn bán lông vũ. Phần lớn số lượng loài là ở Tây Ban Nha, nơi có khoảng 1.500 cặp đang sinh sống. Các biện pháp bảo vệ quan trọng đã và đang được tiến hành để bảo vệ loài này và môi trường của nó. Về tổ chức xã hội, không giống như các loài kền kền khác, kền kền sám cho sống đơn độc, ngoại trừ các cặp giao phối sống với con non. Các nhóm nhỏ có thể tụ tập để ăn xác thối. Loài kền kền này sẽ cướp nguồn thức ăn của các loài ăn thịt ban ngày khác nhờ vào kích thước lớn của chúng. Cách để bạn có thể giúp loài kền kền. Bạn có thể hành động để giúp kền kền bằng cách ký vào bản kiến nghị cấm thuốc thú y Diclofenac ở châu Âu. Thuốc này được dùng để điều trị bệnh cho bò và lợn ở các nước châu Âu. Kền kền và đại bàng có nguy cơ tử vong khi ăn phải những xác động vật bị ô nhiễm chất này. Thu hồi Diclofenac là lựa chọn duy nhất giúp loại bỏ hoàn toàn rủi ro cho kền kền. Có những loại thuốc thay thế hiệu quả có thể thay thế cho Diclofenac và an toàn cho chim. Công ước về các loài di cư đã khuyến cáo tất cả các quốc gia cấm sử dụng Diclofenac trong thú y. Trong những năm 1990, loại thuốc này đã gây ra sự suy giảm 95% số lượng kền kền ở tiểu lục địa Ấn Độ, dẫn đến lệnh cấm thành công thuốc Diclofenac của bác sĩ thú y ở Ấn Độ, Nepal và Pakistan vào năm 2006. Một vài sự thật thú vị khác về kền kền. Con non có bộ lông đen với da màu hồng ở đầu, cổ và chân. Kền kền có thành dạ dày đàn hồi giúp chúng có thể ăn một lúc nhiều thức ăn. Ở những vùng có khí hậu nóng, kền kền kiểm soát nhiệt độ cơ thể bằng cách bài tiết lên đôi chân. Kền kền có nguy hiểm cho con người không? Kền kền về cơ bản không gây rủi ro cho con người và thường sẽ tìm cách tránh tiếp xúc với con người hoàn toàn. Mặc dù ăn xác thối, chúng có lẽ không có nhiều khả năng lây lan bệnh tật và trên thực tế là ít hơn nhiều so với nhiều loài động vật khác nhờ khả năng phòng thủ chống vi khuẩn mạnh mẽ của chúng. Điều này xếp chúng vào một lớp động vật ăn thịt đặc biệt. Clip của kênh hôm nay sẽ dừng lại tại đây. Cảm ơn các bạn và xin hẹn gặp lại trong lần tới.